Gia đình người ấy yêu tôi rất nhiều. Gia đình người ấy dành những điều tốt đẹp nhất cho tôi. Gia đình người ấy coi tôi như con ruột của họ. Tôi sống rất hòa hợp với gia đình của người ấy. Gia đình người ấy yêu thương tôi. Tôi cũng yêu thương gia đình của người ấy. Chúng tôi sống hòa hợp với nhau, yêu thương nhau, che chở cho nhau và có một gia đình đích thực. Gia đình chúng tôi tràn ngập tiếng cười. Gia đình chúng tôi tràn ngập sự hòa hợp. Bố mẹ người ấy yêu tôi. Anh chị em của người ấy yêu thương tôi. Tôi yêu bố mẹ của người ấy. Tôi cũng yêu thương anh chị em của người ấy. Chúng tôi yêu thương nhau, cùng trao cho nhau một gia đình hạnh phúc, cùng xây đắp nên một gia đình hạnh phúc. Xin cảm ơn cuộc đời, xin cảm ơn Thượng Đế đã cho tôi có một gia đình trọn vẹn, đã cho tôi sự hòa hợp với gia đình của người mà tôi yêu thương. Tình cảm gia đình của chúng tôi ngày càng gắn kết, ngày càng thắm thiết. Và chúng tôi biết rằng chúng tôi đến để tạo nên những giá trị cho nhau. Gia đình của người yêu tôi yêu thương tôi yêu thương gia đình của người ấy. Chúng tôi cùng nhau tạo nên những niềm vui, hạnh phúc và những tiếng cười. Chúng tôi có một gia đình tràn ngập tiếng cười. Gia đình người ấy yêu tôi rất nhiều. Gia đình người ấy dành những điều tốt đẹp nhất cho tôi. Gia đình người ấy coi tôi như con ruột của họ. Tôi sống rất hòa hợp với gia đình của người ấy. Gia đình người ấy yêu thương tôi. Tôi cũng yêu thương gia đình của người ấy. Chúng tôi sống hòa hợp với nhau, yêu thương nhau, che chở cho nhau và có một gia đình đích thực. Gia đình chúng tôi tràn ngập tiếng cười. Gia đình chúng tôi tràn ngập sự hòa hợp. Bố mẹ người ấy yêu tôi. Anh chị em của người ấy yêu thương tôi. Tôi yêu bố mẹ của người ấy. Tôi cũng yêu thương anh chị em của người ấy. Chúng tôi yêu thương nhau, cùng trao cho nhau một gia đình hạnh phúc, cùng xây đắp nên một gia đình hạnh phúc. Xin cảm ơn cuộc đời, xin cảm ơn Thượng Đế đã cho tôi có một gia đình trọn vẹn, đã cho tôi sự hòa hợp với gia đình của người mà tôi yêu thương. Tình cảm gia đình của chúng tôi ngày càng gắn kết, ngày càng thắm thiết. Và chúng tôi biết rằng chúng tôi đến để tạo nên những giá trị cho nhau. Gia đình của người yêu tôi yêu thương tôi yêu thương gia đình của người ấy. Chúng tôi cùng nhau tạo nên những niềm vui, hạnh phúc và những tiếng cười. Chúng tôi có một gia đình tràn ngập tiếng cười. Gia đình người ấy yêu tôi rất nhiều. Gia đình người ấy dành những điều tốt đẹp nhất cho tôi. Gia đình người ấy coi tôi như con ruột của họ. Tôi sống rất hòa hợp với gia đình của người ấy. Gia đình người ấy yêu thương tôi. Tôi cũng yêu thương gia đình của người ấy. Chúng tôi sống hòa hợp với nhau, yêu thương nhau, che chở cho nhau và có một gia đình đích thực. Gia đình chúng tôi tràn ngập tiếng cười. Gia đình chúng tôi tràn ngập sự hòa hợp. Bố mẹ người ấy yêu tôi. Anh chị em của người ấy yêu thương tôi. Tôi yêu bố mẹ của người ấy. Tôi cũng yêu thương anh chị em của người ấy. Chúng tôi yêu thương nhau, cùng trao cho nhau một gia đình hạnh phúc, cùng xây đắp nên một gia đình hạnh phúc. Xin cảm ơn cuộc đời, xin cảm ơn Thượng Đế đã cho tôi có một gia đình trọn vẹn, đã cho tôi sự hòa hợp với gia đình của người mà tôi yêu thương. Tình cảm gia đình của chúng tôi ngày càng gắn kết, ngày càng thắm thiết. Và chúng tôi biết rằng chúng tôi đến để tạo nên những giá trị cho nhau. Gia đình của người yêu tôi yêu thương tôi yêu thương gia đình của người ấy. Chúng tôi cùng nhau tạo nên những niềm vui, hạnh phúc và những tiếng cười. Chúng tôi có một gia đình tràn ngập tiếng cười. Gia đình người ấy yêu tôi rất nhiều. Gia đình người ấy dành những điều tốt đẹp nhất cho tôi. Gia đình người ấy coi tôi như con ruột của họ. Tôi sống rất hòa hợp với gia đình của người ấy. Gia đình người ấy yêu thương tôi. Tôi cũng yêu thương gia đình của người ấy.
chúng tôi sống hòa hợp với nhau, yêu thương nhau, che chở cho nhau và có một gia đình đích thực. Gia đình chúng tôi tràn ngập tiếng cười, gia đình chúng tôi tràn ngập sự hòa hợp. Bố mẹ người ấy yêu tôi, anh chị em của người ấy yêu thương tôi. Tôi yêu bố mẹ của người ấy, tôi cũng yêu thương anh chị em của người ấy. Chúng tôi yêu thương nhau, cùng trao cho nhau một gia đình hạnh phúc, cùng xây đắp nên một gia đình hạnh phúc. Xin cảm ơn cuộc đời, xin cảm ơn Thượng Đế đã cho tôi có một gia đình trọn vẹn, đã cho tôi sự hòa hợp với gia đình của người mà tôi yêu thương. Tình cảm gia đình của chúng tôi ngày càng gắn kết, ngày càng thắm thiết. Và chúng tôi biết rằng chúng tôi đến để tạo nên những giá trị cho nhau. Gia đình của người yêu tôi yêu thương tôi yêu thương gia đình của người ấy. Chúng tôi cùng nhau tạo nên những niềm vui, hạnh phúc và những tiếng cười. Chúng tôi có một gia đình tràn ngập tiếng cười. Gia đình người ấy yêu tôi rất nhiều. Gia đình người ấy dành những điều tốt đẹp nhất cho tôi. Gia đình người ấy coi tôi như con ruột của họ. Tôi sống rất hòa hợp với gia đình của người ấy. Gia đình người ấy yêu thương tôi, tôi cũng yêu thương gia đình của người ấy. Chúng tôi sống hòa hợp với nhau, yêu thương nhau, che chở cho nhau và có một gia đình đích thực. Gia đình chúng tôi tràn ngập tiếng cười, gia đình chúng tôi tràn ngập sự hòa hợp. Bố mẹ người ấy yêu tôi, anh chị em của người ấy yêu thương tôi. Tôi yêu bố mẹ của người ấy, tôi cũng yêu thương anh chị em của người ấy. Chúng tôi yêu thương nhau, cùng trao cho nhau một gia đình hạnh phúc, cùng xây đắp nên một gia đình hạnh phúc. Xin cảm ơn cuộc đời, xin cảm ơn Thượng Đế đã cho tôi có một gia đình trọn vẹn, đã cho tôi sự hòa hợp với gia đình của người mà tôi yêu thương. Tình cảm gia đình của chúng tôi ngày càng gắn kết, ngày càng thắm thiết. Và chúng tôi biết rằng chúng tôi đến để tạo nên những giá trị cho nhau. Gia đình của người yêu tôi yêu thương tôi yêu thương gia đình của người ấy. Chúng tôi cùng nhau tạo nên những niềm vui, hạnh phúc và những tiếng cười. Chúng tôi có một gia đình tràn ngập tiếng cười. Gia đình người ấy yêu tôi rất nhiều. Gia đình người ấy dành những điều tốt đẹp nhất cho tôi. Gia đình người ấy coi tôi như con ruột của họ. Tôi sống rất hòa hợp với gia đình của người ấy. Gia đình người ấy yêu thương tôi cũng yêu thương gia đình của người ấy. Chúng tôi sống hòa hợp với nhau, yêu thương nhau, che chở cho nhau và có một gia đình đích thực. Gia đình chúng tôi tràn ngập tiếng cười, gia đình chúng tôi tràn ngập sự hòa hợp. Bố mẹ người ấy yêu tôi, anh chị em của người ấy yêu thương tôi yêu bố mẹ của người ấy, tôi cũng yêu thương anh chị em của người ấy. Chúng tôi yêu thương nhau, cùng trao cho nhau một gia đình hạnh phúc, cùng xây đắp nên một gia đình hạnh phúc. Xin cảm ơn cuộc đời, xin cảm ơn Thượng Đế đã cho tôi có một gia đình trọn vẹn, đã cho tôi sự hòa hợp với gia đình của người mà tôi yêu thương. Tình cảm gia đình của chúng tôi ngày càng gắn kết, ngày càng thắm thiết. Và chúng tôi biết rằng chúng tôi đến để tạo nên những giá trị cho nhau. Gia đình của người yêu tôi yêu thương tôi yêu thương gia đình của người ấy. Chúng tôi cùng nhau tạo nên những niềm vui, hạnh phúc và những tiếng cười. Chúng tôi có một gia đình tràn ngập tiếng cười. Gia đình người ấy yêu tôi rất nhiều. Gia đình người ấy dành những điều tốt đẹp nhất cho tôi. Gia đình người ấy coi tôi như con ruột của họ. Tôi sống rất hòa hợp với gia đình của người ấy. Gia đình người ấy yêu thương tôi cũng yêu thương gia đình của người ấy. Chúng tôi sống hòa hợp với nhau, yêu thương nhau, che chở cho nhau và có một gia đình đích thực. Gia đình chúng tôi tràn ngập tiếng cười, gia đình chúng tôi tràn ngập sự hòa hợp. Bố mẹ người ấy yêu tôi, anh chị em của người ấy yêu thương tôi.
Tôi yêu bố mẹ của người ấy. Tôi cũng yêu thương anh chị em của người ấy. Chúng tôi yêu thương nhau, cùng trao cho nhau một gia đình hạnh phúc, cùng xây đắp nên một gia đình hạnh phúc. Xin cảm ơn cuộc đời, xin cảm ơn Thượng Đế đã cho tôi có một gia đình trọn vẹn, đã cho tôi sự hòa hợp với gia đình của người mà tôi yêu thương. Tình cảm gia đình của chúng tôi ngày càng gắn kết, ngày càng thắm thiết. Và chúng tôi biết rằng chúng tôi đến để tạo nên những giá trị cho nhau. Gia đình của người yêu tôi yêu thương tôi yêu thương gia đình của người ấy. Chúng tôi cùng nhau tạo nên những niềm vui, hạnh phúc và những tiếng cười. Chúng tôi có một gia đình tràn ngập tiếng cười. Gia đình người ấy yêu tôi rất nhiều. Gia đình người ấy dành những điều tốt đẹp nhất cho tôi. Gia đình người ấy coi tôi như con ruột của họ. Tôi sống rất hòa hợp với gia đình của người ấy. Gia đình người ấy yêu thương tôi. Tôi cũng yêu thương gia đình của người ấy. Chúng tôi sống hòa hợp với nhau, yêu thương nhau, che chở cho nhau và có một gia đình đích thực. Gia đình chúng tôi tràn ngập tiếng cười. Gia đình chúng tôi tràn ngập sự hòa hợp. Bố mẹ người ấy yêu tôi. Anh chị em của người ấy yêu thương tôi. Tôi yêu bố mẹ của người ấy. Tôi cũng yêu thương anh chị em của người ấy. Chúng tôi yêu thương nhau, cùng trao cho nhau một gia đình hạnh phúc, cùng xây đắp nên một gia đình hạnh phúc. Xin cảm ơn cuộc đời, xin cảm ơn Thượng Đế đã cho tôi có một gia đình trọn vẹn, đã cho tôi sự hòa hợp với gia đình của người mà tôi yêu thương. Tình cảm gia đình của chúng tôi ngày càng gắn kết, ngày càng thắm thiết. Và chúng tôi biết rằng chúng tôi đến để tạo nên những giá trị cho nhau. Gia đình của người yêu tôi yêu thương tôi yêu thương gia đình của người ấy. Chúng tôi cùng nhau tạo nên những niềm vui, hạnh phúc và những tiếng cười. Chúng tôi có một gia đình tràn ngập tiếng cười. Gia đình người ấy yêu tôi rất nhiều. Gia đình người ấy dành những điều tốt đẹp nhất cho tôi. Gia đình người ấy coi tôi như con ruột của họ. Tôi sống rất hòa hợp với gia đình của người ấy. Gia đình người ấy yêu thương tôi. Tôi cũng yêu thương gia đình của người ấy. Chúng tôi sống hòa hợp với nhau, yêu thương nhau, che chở cho nhau và có một gia đình đích thực. Gia đình chúng tôi tràn ngập tiếng cười. Gia đình chúng tôi tràn ngập sự hòa hợp. Bố mẹ người ấy yêu tôi. Anh chị em của người ấy yêu thương tôi. Tôi yêu bố mẹ của người ấy. Tôi cũng yêu thương anh chị em của người ấy. Chúng tôi yêu thương nhau, cùng trao cho nhau một gia đình hạnh phúc, cùng xây đắp nên một gia đình hạnh phúc. Xin cảm ơn cuộc đời, xin cảm ơn Thượng Đế đã cho tôi có một gia đình trọn vẹn, đã cho tôi sự hòa hợp với gia đình của người mà tôi yêu thương. Tình cảm gia đình của chúng tôi ngày càng gắn kết, ngày càng thắm thiết. Và chúng tôi biết rằng chúng tôi đến để tạo nên những giá trị cho nhau. Gia đình của người yêu tôi yêu thương tôi yêu thương gia đình của người ấy. Chúng tôi cùng nhau tạo nên những niềm vui, hạnh phúc và những tiếng cười. Chúng tôi có một gia đình tràn ngập tiếng cười. Gia đình người ấy yêu tôi rất nhiều. Gia đình người ấy dành những điều tốt đẹp nhất cho tôi. Gia đình người ấy coi tôi như con ruột của họ. Tôi sống rất hòa hợp với gia đình của người ấy. Gia đình người ấy yêu thương tôi. Tôi cũng yêu thương gia đình của người ấy. Chúng tôi sống hòa hợp với nhau, yêu thương nhau, che chở cho nhau và có một gia đình đích thực. Gia đình chúng tôi tràn ngập tiếng cười. Gia đình chúng tôi tràn ngập sự hòa hợp. Bố mẹ người ấy yêu tôi. Anh chị em của người ấy yêu thương tôi. Tôi yêu bố mẹ của người ấy. Tôi cũng yêu thương anh chị em của người ấy. Chúng tôi yêu thương nhau, cùng trao cho nhau một gia đình hạnh phúc, cùng xây đắp nên một gia đình hạnh phúc. Xin cảm ơn cuộc đời, xin cảm ơn Thượng Đế đã cho tôi có một gia đình trọn vẹn,
đã cho tôi sự hòa hợp với gia đình của người mà tôi yêu thương. Tình cảm gia đình của chúng tôi ngày càng gắn kết, ngày càng thắm thiết. Và chúng tôi biết rằng chúng tôi đến để tạo nên những giá trị cho nhau. Gia đình của người yêu tôi yêu thương tôi yêu thương gia đình của người ấy. Chúng tôi cùng nhau tạo nên những niềm vui, hạnh phúc và những tiếng cười. Chúng tôi có một gia đình tràn ngập tiếng cười. Gia đình người ấy yêu tôi rất nhiều. Gia đình người ấy dành những điều tốt đẹp nhất cho tôi. Gia đình người ấy coi tôi như con ruột của họ. Tôi sống rất hòa hợp với gia đình của người ấy. Gia đình người ấy yêu thương tôi. Tôi cũng yêu thương gia đình của người ấy. Chúng tôi sống hòa hợp với nhau, yêu thương nhau, che chở cho nhau và có một gia đình đích thực. Gia đình chúng tôi tràn ngập tiếng cười. Gia đình chúng tôi tràn ngập sự hòa hợp. Bố mẹ người ấy yêu tôi. Anh chị em của người ấy yêu thương tôi. Tôi yêu bố mẹ của người ấy. Tôi cũng yêu thương anh chị em của người ấy. Chúng tôi yêu thương nhau, cùng trao cho nhau một gia đình hạnh phúc, cùng xây đắp nên một gia đình hạnh phúc. Xin cảm ơn cuộc đời, xin cảm ơn Thượng Đế đã cho tôi có một gia đình trọn vẹn, đã cho tôi sự hòa hợp với gia đình của người mà tôi yêu thương. Tình cảm gia đình của chúng tôi ngày càng gắn kết, ngày càng thắm thiết. Và chúng tôi biết rằng chúng tôi đến để tạo nên những giá trị cho nhau. Gia đình của người yêu tôi yêu thương tôi yêu thương gia đình của người ấy. Chúng tôi cùng nhau tạo nên những niềm vui, hạnh phúc và những tiếng cười. Chúng tôi có một gia đình tràn ngập tiếng cười. Gia đình người ấy yêu tôi rất nhiều. Gia đình người ấy dành những điều tốt đẹp nhất cho tôi. Gia đình người ấy coi tôi như con ruột của họ. Tôi sống rất hòa hợp với gia đình của người ấy. Gia đình người ấy yêu thương tôi. Tôi cũng yêu thương gia đình của người ấy. Chúng tôi sống hòa hợp với nhau, yêu thương nhau, che chở cho nhau và có một gia đình đích thực. Gia đình chúng tôi tràn ngập tiếng cười. Gia đình chúng tôi tràn ngập sự hòa hợp. Bố mẹ người ấy yêu tôi. Anh chị em của người ấy yêu thương tôi. Tôi yêu bố mẹ của người ấy. Tôi cũng yêu thương anh chị em của người ấy. Chúng tôi yêu thương nhau, cùng trao cho nhau một gia đình hạnh phúc, cùng xây đắp nên một gia đình hạnh phúc. Xin cảm ơn cuộc đời, xin cảm ơn Thượng Đế đã cho tôi có một gia đình trọn vẹn, đã cho tôi sự hòa hợp với gia đình của người mà tôi yêu thương. Tình cảm gia đình của chúng tôi ngày càng gắn kết, ngày càng thắm thiết. Và chúng tôi biết rằng chúng tôi đến để tạo nên những giá trị cho nhau. Gia đình của người yêu tôi yêu thương tôi yêu thương gia đình của người ấy. Chúng tôi cùng nhau tạo nên những niềm vui, hạnh phúc và những tiếng cười. Chúng tôi có một gia đình tràn ngập tiếng cười. Gia đình người ấy yêu tôi rất nhiều. Gia đình người ấy dành những điều tốt đẹp nhất cho tôi. Gia đình người ấy coi tôi như con ruột của họ. Tôi sống rất hòa hợp với gia đình của người ấy. Gia đình người ấy yêu thương tôi. Tôi cũng yêu thương gia đình của người ấy. Chúng tôi sống hòa hợp với nhau, yêu thương nhau, che chở cho nhau và có một gia đình đích thực. Gia đình chúng tôi tràn ngập tiếng cười. Gia đình chúng tôi tràn ngập sự hòa hợp. Bố mẹ người ấy yêu tôi. Anh chị em của người ấy yêu thương tôi. Tôi yêu bố mẹ của người ấy. Tôi cũng yêu thương anh chị em của người ấy. Chúng tôi yêu thương nhau, cùng trao cho nhau một gia đình hạnh phúc, cùng xây đắp nên một gia đình hạnh phúc. Xin cảm ơn cuộc đời, xin cảm ơn Thượng Đế đã cho tôi có một gia đình trọn vẹn, đã cho tôi sự hòa hợp với gia đình của người mà tôi yêu thương. Tình cảm gia đình của chúng tôi ngày càng gắn kết, ngày càng thắm thiết. Và chúng tôi biết rằng chúng tôi đến để tạo nên những giá trị cho nhau. Gia đình của người yêu tôi yêu thương tôi yêu thương gia đình của người ấy.
chúng tôi cùng nhau tạo nên những niềm vui, hạnh phúc và những tiếng cười. Chúng tôi có một gia đình tràn ngập tiếng cười.